Okay, welcome to another video by Johnny. So this is going to be, I think, the last correction video of this class IELTS 39 because this class will end tomorrow, actually after the speaking practice. So these are 6 different essays, tasks of my 3 students. And we are working on Camp 17 Test 3, Writing Task 1 and 2, okay? Hi, Okay. can you hear me? Yeah, I hear you very well now. Very Okay. good, actually. Okay, I wonder what happened, I think. Ok, video này là mình sẽ sửa bài cho các bạn lớp 39 mà cũng là cái video mà sửa bài cuối cùng luôn. Tại vì ngày mai là các bạn học speaking là coi như là mình sẽ cho lớp kết thúc luôn. Và chúng ta đang làm cái K17 test 3, writing test 1 và 2 luôn. Okay, test 1 here is the chart below gives information about how families in one country spent their weekly income in 1968 and in 2018. 2018. Cái biểu đồ bên dưới này nó cho thông tin về cái cách mà những gia đình ở một đất nước á, dành cái nguồn thu nhập hàng tuần của họ vào năm 1987 và trong 2018. So you can see that food, housing, fuel and power, đồ ăn, chuyện ở, thuê nhà, các thứ like renting, you know, fuel and power, nhiên liệu và điện hoặc là các loại nhiên liệu và điện, clothing and footwear, đồ quần áo mặc và giày dép, household goods, hàng hóa mua trong nhà, personal goods, những hàng hóa cá nhân, những đồ cá nhân mỗi người, transport and leisure or leisure, chuyện đi lại, vận tải hay là chuyện mà giải trí. So you can see that food used to be a lot, but now it's like only half. Ngày xưa food nó hơi bị nhiều, nhưng mà bây giờ nó giảm còn nửa. Housing price actually double, nearly double. Giá nhà gần như gấp đôi nè. Well, for the other one, household goods actually remain at the same level, cho nên nó bằng nhau, không có đổi nè. Leisure actually increase more than double. Cái khúc mà dành cho cái chuyện mà giải trí tăng gấp đôi luôn, hơn gấp đôi luôn. And the other one just like, you know, they keep changing, yes. And then you have a test 2. Some people believe that professionals such as doctors and engineers should be required to work in a country where they did their training. Others believe they should be free to work in another country if they wish. You have to discuss both these views and give your own opinion. Một số người tin rằng những cái cá nhân ví dụ như bác sĩ và kỹ sư nên được yêu cầu là phải làm việc trong cái đất nước mà họ được huấn luyện luôn. Others believe, những người khác tin rằng họ nên thoải mái muốn làm việc ở đất nước nào họ muốn thì tùy. They should be free to work in whatever in another country if they wish. Họ có thể được thoải mái làm việc ở một đất nước khác nếu họ muốn. You have to discuss both these views and give your own opinion. Mình phải biện luận cả hai cách nhìn nhận này và cho ý kiến cá nhân. Okay, let's see Miss Tường now. Percentage of weekly income spent by family. Was it weekly? Oh yeah, weekly spending. In one nation, isn't it? One country. 8 different categories between. Okay. Overall, family spent most on food and while leisure was the family expenditure leader. Lãnh đạo về chi tiêu cái gia đình, cái chữ leader là cái rất kỳ luôn á. I think the word leader here doesn't sound great. Something doesn't feel right here. Có cái gì nó không có rõ, không có ổn chút nào ở đây. Was the leading category, một cái hạng mục mà nó dẫn đầu đi. Let's just say leading category. Was the leading category? Hạng mục dẫn đầu vào năm 2018 đi. While leisure was the leading category in spending. Cái hạng mục dẫn đầu về chi tiêu đi.
was the leading category in spending. I think it's better that way. Among a category. Nhưng mà lập chữ dùng cái category đây. And then we use the word categories a lot, I think. Okay. Among all, you can say among all. Chỉ cần ghi là trong tất cả đi, xuyên suốt tất cả mọi thứ đi. Sorry. Food, fuel and power, clothing and footwear, personal goods exhibited downward trends, những xu hướng giảm xuống. My cats are being annoying now. Hello. I wanna play. Significantly exceeding other budgetary concerns. Vượt qua được những cái nỗi lo về ngân sách khác hả? But concerns can also mean some other things too. The now concern. Worry. But concern can also mean business, company. A concern can also mean something is important to you, or the fact of being important, một cái điều quan trọng. Một cái gì đó nó ảnh hưởng, hoặc là bao gồm bạn vào, hoặc là quan trọng với bạn. Budgetary concerns. I think concern here is okay. Với mỗi cái taking up 10% of the wage. Wait, is it wage or weekly income? Thu nhập hàng tuần tức là cái wage. Yeah. Wage is basically how much money you get from per hour, per day, or per week. True. The next largest expenses were housing together with clothing and footwear. Was the lowest contributor. Khoảng 17% của cái ngân sách của một gia đình was used for food. Decreased to about 5%. At the same time. Tường, how can you replace at the same time? Simultaneously. It's simultaneously, you know. Housing and transport costs nearly doubled. Moment. This one are in the past already, okay? Mấy cái thời điểm này trong quá khứ hết rồi nha. So, what is the verb? What is the past tense of cost? The past tense of cost is cost actually. Not costed, okay? See, cost. Không phải costed nha. So here it must be in past tense, okay? Housing and transport cost nearly doubled, with approximately 18-40% correspondingly. Một cách tương xứng, đúng rồi, correspondingly, very good. But you need this comma, cần cái dấu phẩy đây nữa.
The most dramatic growth was recorded for leisure. Sự tăng trưởng mà nó ấn tượng, mà nó kịch tính nhất được ghi lại là dành cho cái leisure hoặc leisure. Increase threefold or twofold. Let me check. Increase threefold, a threefold increase. Okay, so there's no s after that, không có s đằng sau. Increase threefold. It is also notable that household cũng nên được chú ý rằng household could remain stable at around 7% of the income. What income? Of the weekly income. Just to make things more accurate, you know, làm cho mọi thứ nó chính xác hơn. Well, but your test one, it's okay, but I would expect more for band 7, you know. Muốn được band 7 thì cái test one này phải cố gắng hơn nữa. Okay, task 2 now. Highly educated workers such as doctors and engineers should be obliged to go in a nation where they earn their education. Earn their education? We don't say earn education, we say when they received their education, nhận được sự giáo dục. Be careful of collocation, okay? Cẩn thận với những cái từ nào hay đi kèm với nhau nha. Received education. Others think think they should be under no restriction, không bị cản trở, không bị giới hạn. Exactly, should be under no restriction means they should be free to work wherever they want. To choose their place of employment, để lựa chọn cái nơi thuê mướn lao động. From my perspective, I strongly agree with the latter view. Okay. Firstly, it's understandable why the group of advocate the idea of these should be compulsory is an adjective, you know, but I think in this case you should use a verb in past participle form. Trường hợp này nên dùng verb cột 3 ở dạng quá khứ phân từ, chứ không nên dùng cái tính từ này. Những chuyên gia nên được bắt buộc để mà giữ vững cái sự lao động của họ trong cái đất nước mà gì đó. Should be mandated, you know the word mandate, right? Mandatory, you know the word mandatory is adjective. Mandate, it's a verb that to give official permission to something to happen. Mandate also to order someone to do something. To make something necessary as a rule. Bắt buộc, luật pháp bắt buộc là tối thiểu 6 năm tù cho những cái tội mà bạo lực chẳng hạn. So mandatory, this is like the verb form of the word mandatory, you know. Should be mandated or should be obliged to. You know the word oblige, right? Obligatory. So there are 3 adjectives that mean the same here: mandatory, obligatory, and compulsory. But only I think mandate and oblige are the 2 verbs you need to know. Nó có 3 cái tính từ mà nó miêu tả cái sự bắt buộc, ràng buộc, cho nên là nhưng mà chỉ có 2 cái động từ là mandate và oblige là mình cần nhớ thôi. Should be mandated or obliged to maintain the employment in a country whose education they benefit from.
cái đất nước mà có sự giáo dục, đúng rồi, very good. This education belong to the country here, so you use whose, very good, rất tốt. Dùng chữ whose là hợp lý, tại vì cái giáo dục nó thuộc vào đất nước này. Whose their educated benefit from. In fact, many physicians and engineers may receive funding in the form of scholarship and tuition exemption. Other country where they got, kém nè. Got, it's like a bit, you know, low level vocab. Từ vựng cái ban hơi thấp nếu mà dùng got như vậy. Where they receive the training and education. Therefore, it may be obligatory for them to stay and contribute as a way to pay back. To pay back, it's informal, okay? Một cái không trịnh trọng nha. To pay back, trả lại, hoàn trả lại. Reciprocate, you know this word, no? Hoàn trả lại, reciprocal, mang tính hoàn trả, mang tính nghịch đảo. To reciprocate what they have received. Reciprocate. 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 See, reciprocate. Reciprocate. Làm cái gì đó cho ai khác bởi vì cái người đó đã làm một thứ giống như vậy với bạn, tức là nó hoàn trả lại, đáp trả lại. As way to reciprocate that what they have received. Obviously, requiring these highly trained workers to maintain remain in a country where they had their training might be a sensible policy. Có thể là một chính sách hợp lý hả? Sensible and sensitive is different, be careful, okay? Sensitive là nhạy cảm, sensible là hợp lý. Có thể là một chính sách hợp lý. You said it might be a sensible policy. Yeah, yes, true. Correct. Nó cũng ủng hộ cái ý này rất là tốt luôn. Your writing here is the coherent and cohesion is actually quite good. Just some word you need to be corrected, you know, like correct use of some words, okay? Sự sử dụng đúng của một số từ cần phải chỉnh thôi. Secondly, it is common for students in today's world to receive higher education overseas. In their countries of origin. Their countries of origin in an attempt to develop their home country. And they were to develop their home countries upon their return. Sometimes repetition is okay, as long as the meaning is clear. Miễn sao cái ý nghĩa nó ổn, nó rõ ràng, thì lặp lại 1-2 lần không sao đâu. From working in other nations. Would discourage them from studying overseas, thereby nó sẽ làm cho người ta không muốn đi du học nước ngoài nữa. Okay, thereby hindering the transfer of information and technology across nations. Nó làm cản trở cái sự chuyển giao thông tin và công nghệ giữa các đất nước với nhau. Okay. Next one, more very professional are deprived of the right, làm bị lấy đi cái quyền. Are deprived of the right to choose where to work.
their job satisfaction, cái sự mà mãn nguyện công việc, productivity of work could be compromised. Very good, compromise. Có thể không được như tốt nữa, không được tốt nữa, should be compromised. Very good, compromise, affecting both the career prospect and the country where they have to work. Ảnh hưởng đến cái khía cạnh mà công việc và cái đất nước mà họ phải làm việc. Đúng rồi, very good. Yes, but let's see, how many words is this one? Nhiều từ vậy? 312, okay. If you say you strongly agree with the latter viewpoint, maybe you should have written more for the second body paragraph, you know. Nếu mà em nói là em ủng hộ cái latter viewpoint thì em phải viết về cái body paragraph này, là ví dụ 2 body chẳng hạn, 2 đoạn chẳng hạn, ủng hộ cho cái thứ hai chứ. Tại sao có chút xíu vậy? You need to write more in here, you know, and how to support your view, the latter viewpoint, you know. Maybe split this one into another paragraph like this. Có thể là split nó ra như thế này chẳng hạn. And then write more about this one, I think. Và viết thêm chỗ này chẳng hạn. With the career prospect in the country where they have to work. Maybe. And then write something more to make it sound more convincing. Viết làm sao cho nó có vẻ nó thuyết phục hơn là mình ủng hộ cái luận điểm thứ hai. In this rapidly developing world, okay, this hindrance, this form of hindrance, you know, hinder, the noun is hindrance, sự cản trở, cái dạng hình cản trở như thế này. Trong cái thế giới phát triển nhanh chóng, cái loại hình cản trở này, this form of hindrance could greatly discourage skilled workers, would greatly discourage skilled workers from applying for an education. Trong cái thế giới phát triển nhanh chóng như thế này, cái dạng hình mà cản trở thế này nó sẽ làm cho người ta bị nhục chí rất là lớn luôn. Những cái người mà có kỹ năng để họ đăng ký cho một cái sự giáo dục đó. Discourage people chứ, discourage people from applying for an education. Nó giống như là một cái sự mà ràng buộc rồi đó. This form of hindrance would greatly discourage people from applying for an education as an obligation of this magnitude. Bởi vì một cái sự ràng buộc với cái mức độ như thế này, as an obligation of this magnitude, seems to be unacceptable for them. As a result, also, highly skilled and talented professionals are often not satisfied with working in one place for an extended amount of time, for a long time. Ngoài ra còn gì nữa? Một cái sự ràng buộc với cái biên độ thế này dường như là không chấp nhận được cho họ. Ngoài ra thêm một luận điểm nữa là những cái người mà có tài và có kỹ năng cao như vậy thường là họ không có mãn nguyện chuyện làm việc chỉ một nơi đâu. Often not satisfied with working in one place for a long time.
Therefore, therefore such a limitation, vì thế một cái sự giới hạn như vậy, therefore such a limitation would very likely produce sự bất mãn, discontent among the workforce, có thể rất là có khả năng sản sinh ra sự bất mãn ở trong những lực lượng lao động, chẳng hạn vậy. Đó, mình phải viết làm sao để nó ủng hộ cái luận điểm của mình, nghe nó thuyết phục hơn. You know, you have to write in a way that makes people believe in your view more. No? Okay, you understand what I mean, right? But because Miss Tương, you are only a high school student, so you haven't worked yet. I understand. But try to research more about this one, okay? Next time, try to research more about the topics you're about to write, okay? Okay, now to conclude. I believe both sides contain valid reasoning. Tôi tin rằng cả hai bên đều chứa những cái sự mà lý luận phù hợp, hợp lý. The country provide all citizens equal opportunities to be treated. Then there's no reason to limit anyone from freely making decision about their career location. Career location. I think it's actually about their job location actually. Về cái vị trí công việc đi, cái vị trí địa lý công việc đi. I think career is like a long time, you know. But here, oh, it didn't say là how long you have to work for a country where you did your training. Nó không có nói rõ đây là bị bắt buộc là mình sẽ phải làm việc cho đất nước mà mình được huấn luyện như lâu. So maybe about their career location. Okay, fine. Besides, the government can focus on creating economic conditions if they want to encourage in-demand professions. To seek job locally. It's only people who will seek jobs, you know. Chỉ có con người mới seek job như này thôi. Chứ những cái nghề nó có seek job. The profession doesn't seek jobs, you know. Encourage people with in-demand professions, những cái người mà với những cái nghề đang hot chẳng hạn. To encourage people with in-demand profession to seek job locally. All right, good. I understand, but I think because of Mercury retrograde, everyone is like you're not thinking clear, and because of the bad weather as well. I understand it's too hot. So that's why your performance have faltered a little bit. Cái thành tích, cái cách mà em viết nó hơi bị kém hơn so với lần trước. Tại vì hiểu, thứ nhất là do tại thời tiết quá nóng nực và khó chịu như thế này, nó làm cho mình suy nghĩ không có thông. Thứ nhì là có sao thủy nghịch hành nữa. Yes. Anyway, Trung, your turn. Okay. Dominated the chart. Very good. Áp đảo cái biểu đồ. Well, how about 2018? Vậy còn vào năm 2018 thì sao? Well, it's interesting why you are separating into several paragraphs like this. Remember, one paragraph should be minimum 2 sentences, okay? Nhớ là một đoạn nên tối thiểu là tối thiểu là 2 câu nha. Đừng có viết cái kiểu một đoạn mà một câu dài như này nha. Don't write like this, like one sentence paragraph. Nah, don't do that. And also, about 2018, you didn't write about this one.
Vậy thì vào 2018 thì sao? Cái phần overall phải có bao gồm cả hai nha. The overall part here must contain both, okay? Also in the same period. People spending for other category hardly, hiếm khi went beyond, hardly went beyond 10% of the weekly income. Noticeably, how was the least? Okay. Maybe connect them together like this. Cho nó vào cùng nhau đi. Dẫn đầu nè. With more than 20% of weekly income, followed by those spent on housing. Those spent on housing. Okay. Contrary to the figure in 268, we've spent food. I think this part should be moved here, because over here you talk about cái gì nó không có cho giật lên vậy? What the hell? It doesn't let me just go up here. It's weird. I can't move this one. It's like anyway, just gonna move it here. Contrary to the figure in 1968. Because here you talk about food, right? So here I think they belong here. Cái chỗ này nó cũng nói về cái 2018 luôn nè. Cho nên là có thể là bỏ này khúc này vô đây nó phù hợp. I think it's a good fit from here. Contrary to this figure. Đối nghịch lại với con số này đi. Con số này là cái con số bên này 35% ở phía trước nè. This figure is this one, 35%. Drop nearly a half to over 15%. And okay. And then what happened next? Our weekly spending on household goods remain the same for both. All right, it should be like this, you know, should be like this, and it's 182, 182 nè. Remember, when you are fragmenting, when you fragment your essay into too many paragraphs, it's not a good thing because it affects the coherence and cohesion of the sentences, okay? Khi mình tách phân mảnh ra cái bài ra thành nhiều đoạn, nó là một điều không có nên làm nha. Tại vì nó làm cho cái bài nó bị điểm CC nó kém lắm luôn á. Coherent, cohesion, sự kết dính các phần nó kém lắm luôn á. Người ta sẽ đọc, người ta sẽ có lúc người ta loạn, người ta chẳng hiểu gì cả. Alright, so now test 2. Just a moment, please. Okay, then test 2. There's a belief that doctors and engineers should be required to work in the country. They were trained with some sport. Could work in a nation. Could work in another nation as they wish. The following essay will discuss both views on the matter. Cái câu này thực sự không có cần thiết và nó cũng đã lỗi thời cái kiểu viết như này rồi. This kind of writing is not necessary and also it's old-fashioned. Just be careful with that.
Một hành vi biết ơn hả? An act of gratitude to work for the country. Did their training. Decided to accommodate when the country decided to accommodate the trainees. Khi một đất nước quyết định là chứa chấp hoặc là cho phép những người trainee này ở đó, những người được huấn luyện này ở đó. There was a hope on intention to keep those. Very good. You understand the psychology. Very good. Hiểu được cái tâm lý của đất nước là tốt rồi. An intention, có hy vọng, một cái dự định để giữ chân những người mà được giáo dục cao như vậy để luyện tập cái nghề của họ đất nước mà ngay sau khi họ hoàn thành cái chuyện học của họ. Tình huống cả hai bên đều thắng. Very good. A win-win situation for both parties. Very good. The country showed their good. Cái đất nước nó show ra được cái cử chỉ mà gọi là có ý tốt đầu tiên, và những người chuyên nghiệp này theo lượt thì nên hồi đáp lại với những cái điều đã làm tốt của đất nước đó. Very good. Should respond to the country's good deed, also post study practice. Không viết tắt nha. Do not use abbreviation. Getting used to. Getting used to, it's spoken language. Văn nói nha. Or getting used to. Adaptation is the same as getting used to. Nó y chang nhau, đâu cần đâu. For adaptation to the surrounding, to the new condition. Những điều kiện mới đi, không cần thời gian thích nghi những điều kiện mới. Type of adaptation to new condition. Học mà gọi là post study, học mà gọi là cao học hơn, luyện tập mà học sau khi đã tốt nghiệp xong á. Train dễ dàng xúc tiến cái nghề nghiệp của họ. Going outside the country where the training took place provides. Không phải chỉ là chuyện đi ra ngoài đâu, mà nó là chuyện làm việc bên ngoài, đúng không? It's actually working outside the country, not just going, you know. Took place provide professional with motivation development. Lười biếng và mãn nguyện, đúng rồi, chính xác. Nhưng mà không nên dùng thì hiện tại tiếp diễn như thế này nha. Nó làm nó giảm cái mức độ trịnh trọng của một cái câu văn xuống. Try to use more present simple, because present continuous make the sentence less formal. Okay, be careful. This is not good when it comes to career development. Đúng rồi. Nhưng mà hai cái câu này nó nên kết lại với nhau, tại vì nó có mối liên hệ chặt chẽ. I think these two sentences need to be linked together because they are closely related. Such a reason. Going out of their comfort zone. Mấy cái câu này nó giống như là nghĩ được ý xong rồi cái tắt, nghĩ được ý xong rồi qua câu khác, nghĩ được ý xong qua câu khác, nó không có liên kết nha chung. These sentences are not linked together. Careful. That's why I told you, you need to spend time to review your work, okay?
Ok. Lật ngược vấn đề lại bằng cách nói nếu mà họ không chịu đi thì sao, cũng là một cách. If you turn around the situation and say what would happen if they don't work outside of the country, they did the training, what would happen, you know? Good, good. In my opinion, it's the most sophisticated professional. Wait, sophisticated, tinh vi, tinh tế, tinh xảo hả? No, it's not sophisticated professionals. Không có ý nghĩa gì hết đó nha. There's no meaning for sophisticated and a professional, you know, be careful with that. Highly skilled professional. Những người chuyên nghiệp có kỹ năng cao. Country, it's which. It's not a person, you know, a country is not a person. Đất nước đâu phải con người, sao thầy hú? To go outside, rồi xong. Quá tệ nè, đó, nó bị kém hơn hẳn so với những cái từ khác nè. This one is a bit worse than the others. It's necessary to go outside the familiar surrounding. What? Đi ra ngoài cái xung quanh quen thuộc của họ. Nghe không có ý nghĩa gì trong trường hợp này. Nếu mà ghi outside the familiar surrounding, nó không có nghĩa gì hết á. It is necessary to find better path to take. Better path to take and other nations to work at. Những con đường khác để mà thực hiện và những đất nước khác để làm việc. It's necessary to find better path to take and other nations to work at. Nói chung á, nó còn nhiều cái cần phải sửa. Nói chung là có nhiều cái nó hơi ngô nghê. There are some places here, I mean, some spots here and there, I feel a bit naive, you know. Yeah, but generally I think it's okay. You just have to be careful with the logic sometimes, because I feel like sometimes these sentences are not linked together well, you know. Đôi khi mấy cái câu này cảm giác như có một số câu nó không có liên kết với nhau tốt. Cho nên cẩn thận điều đó nha. Okay, and then Miss Lin now. Well, I wait until next week so you can take your exam on the 6th of May, right? It's next Saturday. Okay, presented in bar chart. Is the bar chart exhibiting? Cho nên nó có một dấu phẩy đây đi, tại vì cái ý này nó dài quá rồi. These ideas are too long already. Just comma here, okay?
An inspection highlight that there was a tendency of families to spend weekly money. Weekly money doesn't mean weekly income. Cái thu nhập hàng tuần nó không có bằng với lại tiền hàng tuần nha. Let's just say to spend their budget. Okay. Dành ngân sách cho chuyện gì đó. On housing, transport, leisure. Oh wow, reverse. Converse strings. Wait, converse trend or reverse trend? Yeah, converse or reverse are both acceptable. Okay, good. Attire mean the clothes you wear. Cái quần, cái attire, cái trang phục. Trong cái khung thời gian được định trước này, within the designated time frame. Okay, as is illustrated. I still don't understand what is a lion's share. Miss Lin, can you explain this one? Lion's share? An outstanding figures. Sorry? An outstanding figures. Ah, an outstanding figure. Một con số to lớn, right? Isn't it? Okay, but I was just wondering if the lion's share, it's a formal way to say something. It's an idiom, be careful. Idioms should not be used for writing, remember? Những cái thành ngữ không nên được sử dụng trong IELTS writing nha. Tại vì phần đông là nó không trịnh trọng, because most of the idioms are informal. However, look at this example. Reputable charities spend the lion's share of all donations on aid and a tiny fraction on administration. It sounds very formal. So I think lion's share can be used in this case, I think. Cái câu ví dụ này nó nghe rất là formal luôn, cho nên thầy nghĩ có thể là lion's share nó phù hợp được trong trường hợp này, I think. Alright. Even though it's an idiom, I think. With triple doubt of housing and clothing and footwear. Gấp 3 lần. Con số giống như vậy at approximately 7%. Ba cái này. Okay, and these three. Domestic applicants. Applicant là ứng viên nha. Cái từ phù hợp phải là appliances. Careful. Đồ dùng trong nhà, domestic appliances. Personal goods and transport were that of leisure. Leisure was slightly higher. Trong khi con số dành cho chuyện vui chơi giải trí hơi cao hơn chút xíu. Okay. After 5 decades, sau 50 năm, sau 5 thập kỷ, tended to be invested on leisure. Halved. Okay, have as a verb. Okay, dùng have như động từ luôn.
attire expenditures, half accounting for 70% and under 10% respectively, compared to the slight decline in fuel power. Finally, housing and transport increase significantly. Correspondingly nha, cẩn thận. Wow, household good remains stable at 7%. Okay, task 2. Đúng rồi, oblige là chính xác luôn á. Oblige correct. Nên làm việc ở nội địa. Các bạn hiểu sai cái bài này nếu mà các bạn hiểu là cái nơi mà họ làm chuyện training của họ là cái đất nước họ được sinh ra, coi như hiểu sai rồi nha. Có thể lỡ đâu họ đi nước ngoài, xong cái đất nước đó họ yêu cầu là những người đó phải làm ở lại làm việc thì sao? I think a lot of people they misunderstood this question. They thought that people who receive the training must be from their own country. But how about people going abroad for study? See? So that's why I think there's a misunderstanding here. Có một cái sự hiểu sai về cái ý nghĩa cái bài này. There you go. That's why you approach this essay in such a way. Đó là lý do tại sao mà Linh lại tiếp cận với cái bài này cái kiểu như vậy. Em hiểu sai rồi. You misunderstood it. I think you should watch my video carefully again and do it again, and you will see that you won't make a mistake like this. Đó, em thấy không? Em hiểu sai rồi cho nên em tiếp cận một cách sai rồi. Cho nên như vậy là hiểu đề sai nha. Người ta sẽ bị cái quánh là lạc đề nha. Cũng không thể nào viết được quá 5 chấm đâu nha. If you write like this, you misunderstand the whole essay actually. So it's hard to achieve more than 5 if you like this. So I would advise you to watch my video and then redo this one. Okay, em coi lại video thầy xong rồi làm lại cái bài task 2 này nha. Nha Linh. Thiệt luôn á. Hiểu sai đề rồi. Okay. Any question? Okay, if not, I can just end it here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.